Alo anh em, hello anh em nha. Hôm nay em mở màn tiếp theo một lô mười mấy cây nữa ha anh em. Anh em thông cảm nha, thông cảm vì mấy ngày nay em đăng hàng cao không có đăng hàng thấp, tại vì do là em hàng thấp em chưa có về kịp á anh em, tầm một tuần nữa, tuần hơn nữa. Khi nào hàng nó về tới Việt Nam thì em mới biết được chắc ngày nhận được. Còn bây giờ nó còn lơ lửng cho nên là em chưa có biết được ngày nào về á anh em. Về hàng 200-300, 500-600 gì đó, làm tầm khoảng hơn tuần nữa là sẽ có nha anh em. Hiện tại bây giờ là em đăng cái dòng sưu tầm, dòng cao tiền trước nha anh em. Rồi mấy anh em nào mà thích chơi dòng rẻ tiền 300-400, 500-600, La Mã 500-600 đâu đó thì đợi em tầm hơn tuần nữa đi nha. Rồi hiện tại em đăng cái lô này cũng như cho anh em tham khảo. Có anh em nào thích thì chụp màn hình gửi qua Zalo giúp em nha. Rồi phương thức của anh em là nhận cọc đi hàng nha anh em. Chịu khoan đủ thì em bao ship nha. Rồi xin mời anh em một điếu thuốc nha, mình vô vấn đề luôn. Rồi cái set này riêng, cái set này thôi nha, cái set này là tính riêng nha anh em. Đây 520 bao ship nha anh em, 520 bao ship. Một set này anh em lựa màu ha, rồi về chụp màn hình gửi em nha. Giờ em lên mẫu số 1 đi, mẫu này, mẫu số 1 nè. Rồi anh em thích cái mẫu nào chụp màn hình gửi của em nha. Cái set này anh em cũng đã biết rồi, 520 bao ship nha anh em. Rồi 520 bao ship. Chú chó 3, mẫu thứ 3 đúng không? $520 bao ship nha anh em. Rồi mẫu này, anh em nào thích cái cây nào thì chụp màn hình lên gửi qua em nha, để em biết đường em coi còn hay là hết. Set lớn nha anh em, tại vì góc quay nhỏ quá nên là em phải đưa cái gì nó không review kỹ. Thì cái set thì nó gì nó giới thiệu cái Zippo thôi, nhiều anh em cũng đã biết rồi ha. $520 bao ship nha anh em. Đó, 520 bao ship, đồng giá 520 bao ship. Cọc cũng bao ship luôn, chuyện khoan đủ em cũng bao ship luôn. Còn riêng cái set này thôi nha anh em. Với lại chương trình tặng hộp đã kết thúc nha anh em. Khi nào anh em chịu khoan đủ em sẽ tặng cho một cái đây, em về nhiều lắm đây nè, nhiều lắm. Đây một cái miếng vệ sinh đây, cái này em đã vệ sinh rồi, vệ sinh Zippo á anh em. Đây chẳng hạn như gì thì mình cái đầu bóng nè, mình chà lên cái dép, mình chà lên cái đầu nhám thì mình cái này nè, kiếm cái bóng mà cái này cho sử dụng cho đây cái hạn như gì ha, mình cầm lâu ngày nó bị ố găng tay á, mình chà lên vệ sinh lên nó sẽ bóng nè. Anh em thấy ở dưới cái trên nó khác đúng không, nó chà ở trên luôn. Đó, nó bóng lưỡng luôn. Còn cái đầu này là đầu nhám, đầu bóng nè, đầu nhám là dùng để cho chà những cây mạ bạc nha anh em, chà những cây mạ bạc. Đây hạn như gì nè,
ha, chà lên nó sẽ bóng, nó sẽ đều, nó không có được hết nhưng mà nó sẽ một phần nào đó giúp anh em cải thiện được cái độ đẹp ha. Chà gì nè, xong rồi phải không anh? Bạc á thì để 2-3 ngày, 2-3 ngày rồi nó lên, nó lên nước nó sẽ đều màu lại ha anh em. Đây nó cũ nè, nó chà vô nó sẽ sáng bạc ra như vậy này, gì nè, nè thấy không đó. Đầu nhám dành cho bạc nha anh em, bạc hoặc là rơm bóng gì đi, rơm bóng gì nè, mình muốn cho nó xước dễ thôi, có này làm được hết rồi anh em. Đây em thấy không, đây gọi là miếng Sipa Zippo đó, đây làm hết luôn chưa. Đối với cái dòng đồng này á là mình xài cái kiểu gì nè, nó ít có lên nước. Nên anh em mà ít muốn cho nó xài kiểu mà không lên nước á, thì mình chà hoài nè, làm xài được 3-4 ngày nó y màu gì hoài luôn. Còn anh em chơi bóng á, anh em đánh bóng ra thì lâu ngày nó sẽ lên nước giống gì nó, xài lâu ngày nó sẽ lên nước nữa, càng ngày càng lên nước ha. Còn anh em chơi kiểu nhám gì nè, nó ít nó lên nước, để 2-3 ngày xong rồi nó lên nước đều là đẹp đó, hay như gì nè. Đó nè thấy không, đó đẹp liền. Sẽ tặng cho anh em nha, anh em chuyển khoản đủ thì em sẽ tặng nha. Em có bán gề, em có bán riêng nữa nha anh em. Anh em nào muốn mua nhiều quá thì inbox cho em nha, cái có mấy ngàn à. Rồi sau đem lên hàng luôn nha anh em. Đá em cũng còn nhiều nha anh em muốn mua thì inbox cho em nha, 35.000 hũ, một hũ xài được 2-3 năm luôn anh em. Trên 200 viên nha. Rồi một đơn hàng thì em sẽ tặng cho anh em một dĩa đá đó, chịu phan đủ thì em tặng hỗ trợ một miếng này nữa về đánh bóng. Em muốn mua nhiều thì inbox cho em ha. Rồi em lên mẫu số 1 nha anh em. Đây mẫu số 1, đây là cái brush anti-wear. Brush anti-wear sản xuất 504 đó. Cái hình này nè, cái hình này là trong xếp 80 thời nè, hình ông già thổi kèn nè. Mà cây này nó thiệt, cái này em bán lỗ, tại vì do là lúc đấu về á, thì cây này nó 1 triệu mấy lần anh em, nhưng mà nó gớt cái emblem này ra, gớt emblem cây kèn ra thì còn có 500 mà. Cây này 500 nha anh em. Brush anti-wear. Anh em nào á chốt cái này em vệ sinh lại sạch sẽ sáng bóng luôn, bay cái lớp brush vàng vàng ra luôn, bay cái lớp anti-wear vàng vàng luôn, là nó sẽ ra brush green đó. Anh em sẽ ra brush green có chủ đề hay đẹp đó. Cái lớp đen đen này em đánh phát một là ra hết luôn á anh em, sẽ ra một lớp đồng thôi, bình thường thôi, nó được khắc ăn mòn zin hãng nè. Cây này bên thị trường Nhật đang bán là đâu có dưới 2 triệu đâu anh em, không có dưới 2 triệu là do nó còn cây kèn nha, nó mất cái kèn thì nó khác nha. Brush anti-wear, đây cái lớp anti-wear đây, còn ở lớp ở trong là lớp brush green, nó đang lên nước nha, đang lên nước. Tổng thể thì nó có bị chày chỗ này nè đó, bị cắn nha. Nói chung cây này 500 thì quá là hợp lý luôn, thấy nó cũ cũ xấu xấu thôi chứ em tuốt là một cái là nhìn như là đít Ngọc Trinh luôn á anh em. 04 không tử, ruột 04 trùng chẩn nè, nguyên zin nè,
Guộc đẹp, em vệ sinh sạch sẽ hết cho anh em luôn. Anh em về chỉ cần châm xăng vô mà xài thôi. Đó, 5 xị. Bây giờ cây đầy số và đầy số xả thôi cũng 400 ngoài rồi. Này mình bỏ 500.000 ra mình được cây đồng zin. Đồng zin mình thêm cái chủ đề hay nữa, chủ đề trong set 80 thờ nữa. Catulo á anh em, trong set Catulo á, nhưng mà set Catulo nó chỉ đổ sơn lên thôi, còn cái này là khắc ăn mòn. Nó. Còn cái chuyện đen đen vàng này em làm một phát một là nó bóng nó lưỡng luôn, nó đẹp luôn. Cho anh em về anh em chơi. Rồi ha anh em, cây này nha. 5 xị nha anh em, 500 mã số 1. Em bán không có bao giờ mà em nói thách anh em nhiều đâu. Lời 50-70 ngàn là thấy là quý rồi. Chục đơn em cũng được 700-800 rồi. Ngày em đi 15-20 cái là em thấy là ngày em kiếm được triệu mấy là thấy em hạnh phúc cái cuộc đời của em rồi. Cần chi mà bán mà là nhiều chi anh em. Bán như vậy á là có lợi cho đôi bên. Đâu cái gì đó. Cái thứ nhất anh em mua được hàng rẻ, ngon bổ rẻ. Cái thứ hai em bán được ra hàng. Đó, hàng em nó đa dạng. Mã số 1 500 nha anh em. Mã số 2. Mã số 2 là một cây copper. Thôi cây này em để qua đi, em quên cái lịch sử của cây này, cái lịch sử dữ dằn lắm. Em bỏ qua một bên đi. Em lấy cái khác em bỏ vô. Thôi giờ em lên trung niên cho anh em mình chơi đi ha. Lên trung niên đi ha. Đó. Mã số 2 là một cây chu niên. Cây chu niên sản xuất năm 1932 1931. Tình trạng là quá là ok luôn. Thì rất là ok nè. Guộc bọng vệ sinh sạch sẽ. Chín mươi mốt trùng chuẩn ha. 91 trùng chuẩn. Quên em muốn nói cái nè, em muốn nói cái này. Nhiều anh em kêu em là quay nhanh tí, mày quay chậm tao buồn ngủ quá. Nhiều còn một số anh em nói mày quay nhanh quá tao coi không kịp. Có kịp phải quay chậm lên tí. Em cũng không biết được, em quay luôn. Ok, em vừa quay nhanh mà vừa quay chậm cho anh em nha. Nói chung là mình coi chậm cái đi, mình coi chậm tí, nhưng mà được cái là em review kỹ cái cây zip của mình ưng nó, em giới thiệu hết. Cây này thì hoàn hảo rồi. 3291. Em bà lem này là em bao zin nha anh em, nó zin theo zip nha, không phải dán đâu nha anh em, zin nữa nha. Hàng có sao nó vậy nha, zin hãng 100%. Đó, từ ruột tới vỏ rất là đẹp, chu niên. Rồi cái này em ghim giá luôn. Một triệu rưỡi nha nè. Mã số 2 1,5 triệu. Chu niên đẹp như thế này, em lem zin như thế này, 1,5 triệu thì có đáng túi tiền anh em không anh em? Anh em có chơi được với cái giá 1,5 triệu không? Quá là rẻ luôn anh em. Đây, cây này là một cây một cây gì thần may mắn của Nhật Bản nha anh em. Nhật Bản đang thờ ông này nè,
ổng đem lại may mắn, rất là may mắn luôn. Nhật Bản tôn trọng ông này lắm. Billy Ken. Cây này lúc trước là nó là chrome, nó là Niken. Em đã bỏ 5 xị ra, em mạ bạc lại, mạ vàng lại. Nó cây này em nói zin hãng anh em cũng đâu có biết nè, mạ bạc mạ vàng em nói zin hãng anh em đâu biết, nhưng mà hàng em có làm sao em nói vậy, em không có nói dốc có láo anh em. Cây này là lúc trước em lấy là 1,5 triệu, 1,5 triệu, mạ vàng 5 xị nữa là 2 triệu. Tiền mạ bạc với mạ vàng luôn nha anh em. Mạ vàng này là về từ vàng thật ra nha, em bảo đảm 100% là từ vàng thật ra chứ không phải là bột xi vàng nha anh em. Ai cầm cái dép này lên mà nói là cái này là bột xi vàng, em đền gấp 10 lần, bảo đảm luôn. Tại vì ông anh của em làm mà, em có ông anh làm trong thợ bạc mà, ông làm giùm em á, nên là làm với cái mức giá là rất là rẻ luôn. Này như cái cây này nè, như cái cây bạc đây, đây là đầu bóng nè, đánh lên đó, nó bóng gực luôn anh em. Cái này là bạc nó ra nha anh em, bạc nó ra đánh là hết đó. Rất là đẹp. Chín 94, 95, 96, 97, sản xuất năm 97, vỏ cột trùng 97 nè ha. Đích thân đầu gì đẹp hết, mà bạc dày nha anh em. Đó. Cây này em để nên là 1,8 triệu nha. 1.800.000k. Mã số 3. Nhiều anh em chơi Zippo lâu năm anh em cũng đâu có lại về cái dòng này. Dòng Billiken này đâu có dưới 2.000 đâu anh em, đâu dưới 2 triệu đâu. Tiếp theo em lên cho anh em một cây Brush ốp nhựa da, viền mạ vàng, zin hãng nha. Ở trong đây là nó có lớp Brush nè, sản xuất 502, tình trạng là new, gột 02 trùng chuẩn nha. Trong tình trạng new đó anh em, gột vàng, ốp nhựa, bọc vàng zin hãng, quá trời đẹp. Rồi, cây này em ghim giá luôn. Mã số 4. $950 nha anh em. Anh em nào mới chơi thì nghĩ cây này nó mắc, nhưng mà anh em chơi chuyên sâu rồi cái giá này anh em lụm liền, không đường nào mà không lụm được hết. Đây, mã số 5. Mã số 5 là một cây, là một cặp luôn đi, một cặp 8X. Đây là 88 nè, 87 đây, 87. Đem coi các bạn. Đây là 87. 3 la mã nha anh em. Anh em cũng đã biết rồi.
3 là mã, 2 là mã, 1 là mã, 4 là mã. Đây 88, em soi ở trong cái em coi. Ở trong nhìn vẫn thấy nha anh em, này không có cái đèn ở trước, nhìn ở trong là biết 8x này nha, không có thấy, em nhìn ở ngoài là thấy, nói diễn tả làm sao cho anh em hiểu rồi, giờ không có cái đèn ở đây luôn. Tính theo ruột nha, cái đít này anh em cũng đã biết rồi, đít này 8x là phải đít 9x đâu, đây đít nè, đít 8x nó bầu tròn lại, nó bầu tròn lại đó, mà nhìn trong đây vẫn thấy nha anh em, nhìn sâu dưới ánh đèn là vẫn thấy nha. Mình soi với cái ruột nha, đây là ruột 88, tình trạng niêu, một chủ đề quân đội rất là đẹp, niêu còn bụi hãng luôn anh em. Đây cái đít 88 đây, nó bo tròn chứ không phải nó bằng phẳng nha, nó bằng cái nha, anh em chơi chuyên sâu sẽ biết nha. Đây nhìn thấy không, cái này là lệch 1 năm nè, này là 88 là cái ruột vào đây nè, đây là mới đúng nè, đây nhìn thấy nè, đó trùng 5 nè, 88 anh em nhìn đây thấy, ở đây đây là thấy anh em ơi, đây anh em thấy không, thấy chữ V không, VI không, thấy ở đâu anh em, đây thấm không gần nó nè, V là 88, cái này 88 ruột 87 đó. Cái này đồng giá nha anh em, 1,3 triệu là một cái nha, mã số 5 nè. Rồi em thấy rõ ruột vỏ này ha, để em thôi Thịnh nó nói ngoài nó ruột 88 mà mày vỏ 994 chết em luôn á. Mã số 5 số 6 anh em chọn cái nào cũng được, 1,3 triệu. Lúc trước em có bán cây này nè, là lúc trước em cũng có bán rồi, là cái cây này quân đội này nó nằm ở trên dòng 9x, em bán 800 hay sao á, 9x. Còn cái này là dòng 8x nha anh em, 8x giá nó khác nha, nhưng mà em vẫn bao là rẻ nhất thị trường. Rồi đây là cái mồi thuốc, đây là cái mạ bạc nè, mạ bạc em đánh nha thử này, ôi nhức nắp luôn. Thấy gì không anh em, thấy gì chưa anh em? Quá đẹp luôn. Hồi đánh sơ thôi nha, còn nữa anh em chốt này em đánh kỹ là em đánh máy luôn đó, quá đẹp luôn. Limited luôn nè, 0311 mà bạc dày, ruột đẹp, 199. Đây là 2.000 nè, lệch 1 năm nè, hình như cái này giờ gần cuối tháng đó nè, lệch 5 đi, bánh xe bán về một thuốc cho anh em. Mã số 7 có limited nữa nha anh em, 500 mã số 7.
là mãi nha anh em. Giờ anh em mua em nào anh em dán vô thứ nào chị nói. Rồi cây số 8. Cây này là một bản đồ châu Phi nha anh em. Đây cái cục này là cục em bản đồ châu Phi, nguyên một cái bản đồ châu Phi luôn. Đây nó sẽ tọa độ của nó nè. Ở đây ở đây trên cái dòng này á, thì nó sẽ có một cái dòng Brad nữa. Dòng Brad hiện tại là bên Nhật đang bán là 4 triệu mấy anh em. 4 triệu mấy một cây. Cây này rất là hiếm luôn. Kiếm giờ cái cây này kiếm trên Việt Nam mà kiếm cây thứ hai đỏ con mắt luôn anh em. Đây cái màu nó là màu giả cổ, dạng như cái màu đó là màu của quỷ độ anh em, của quỷ độ trái đất á anh em. Nó làm cái màu giống gì nè, cái màu này nè. Đó. Chứ không phải là tại nó cũ nha. Nó làm màu giống như cái màu emblem này nè, giống như là ở vệ tinh vậy đó anh em, cái màu vệ tinh đó nó sẽ làm theo cái kiểu giống gì đó, nó kiểu nó màu giống gì đó này thấy không. Rồi có những thứ, có những cái nó bị phôi phai ra nè anh em thấy không, nó bị phôi phai, nhưng mà cây này nó không có ghẻ đâu nha anh em. Tình trạng là qua sử dụng rồi nha anh em. Guộc mờ giai đoạn, cái cây này cây máy 93 guộc mờ giai đoạn chuẩn ha. Đó. Rồi cây số 8. 2,2 triệu nha anh em. 2,2 triệu. Cây này á, thì anh em vào trang Zalo của em á, em có đăng á, em có đăng cây này nè, 2,2 triệu. Rồi tiếp theo là cây số 9 nha. Cây này anh em nào sưu tầm á, sưu tầm là rất là thích cây này. Có 102 trên Việt Nam nè. Tiếp theo em lên thêm một cây siêu phẩm. Đây gồng nha anh em, gồng sơn mài nha, new full box, gồng sơn mài new full box, box zin nha anh em, box zin, sản xuất 2021, tình trạng new nha anh em, new, cốt đồng, sử dụng cục vàng 2021. Đây một cây, đây cũng là một cây gồng luôn, nó về một cặp đó nè. Dòng sơn mài em cũng đã biết rồi, nó không có rẻ tiền đâu. 2020 new, 2020 chuẩn nè. New thì hoàn hảo 100% không có điểm chê nha anh em. Đó. Đây cặp này anh em về chân tủ thì thứ nào mà chịu nổi. Gồng nó có một phiên bản đó là phiên bản phụng, nó có một loại là phụng nữa, gồng phụng, lông hổ phụng đó, có một loại hổ với phụng nữa. Cây số mấy ta, cây số 8 rồi phải không, cây số 9. Cây số 9 là 1.700.000k. Cây số 10 1.700.000k. Rồi anh em kết cái nào thì mình chụp màn hình lại, mình dục qua Zalo giúp em nha. Lên đơn còn nhanh luôn. Rồi em lên trước 10 cây này nha, 10 cây này cho anh em tham khảo. Anh em nào thích cây nào mình chụp màn hình gửi của em nha.
Cảm ơn anh em đã ủng hộ em trong những thời gian qua. Rồi hẹn anh em ở những clip tiếp theo nha. Bye bye anh em.